Amor fati có nghĩa là yêu mến định mệnh, là một khái niệm trong triết học khắc kỷ cũng như trong các tác phẩm của Nietzsche. Ý tưởng là yêu và đón nhận bất kể kết quả là gì, bất kể chúng ta làm việc chăm chỉ như thế nào để hướng tới một mục tiêu nhất định. Bằng cách này, chúng ta tách mình khỏi những kết quả có thể xảy ra, giúp nâng cao khả năng tập trung vào nhiệm vụ trước mắt và loại bỏ sự lo lắng mà chúng ta có thể có về tương lai. Tất nhiên, câu hỏi tiếp theo là, làm thế nào chúng ta có thể làm điều này? Trong video này, tôi khám phá 4 cách để thực hành Amor fati. Yêu mến định mệnh. Khái niệm này rất đơn giản nhưng thực hiện nó khó khăn hơn, bởi vì hầu hết tâm trí đều rất dễ trôi dạt về tương lai, và bắt đầu mơ mộng về những điều có thể xảy ra. Khi chúng ta bồn chồn vì tương lai, chúng ta mong muốn hoặc không thích một kết quả nào đó. Khi chúng ta mong muốn một kết quả nào đó, ý tưởng không đạt được nó khiến chúng ta lo lắng. Khi chúng ta không thích một kết quả nào đó, ý tưởng phải gánh chịu nó khiến chúng ta lo lắng. Do đó, chính sự gắn bó với kết quả đã tạo ra sự hỗn loạn trong tâm trí chúng ta. Để giải quyết vấn đề này, Epictetus lập luận rằng chúng ta nên loại bỏ ham muốn và ác cảm đối với những thứ nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta. Nếu bạn mong muốn bất kỳ điều gì không nằm trong tầm kiểm soát của chính mình, bạn nhất định phải thất vọng, và trong số những thứ đang có, những thứ đáng được khen ngợi để mong muốn, thì vẫn chưa có thứ gì thuộc sở hữu của bạn. Chỉ sử dụng các hành động theo đuổi và tránh né thích hợp. Epictetus Enchiridion 2. Bây giờ, điều này nói dễ hơn làm. Những người theo trường phái khắc kỷ tin rằng, bản chất con người có xu hướng tìm kiếm những thứ giúp cải thiện cuộc sống của họ, và tránh những thứ không cải thiện cuộc sống của họ. Ví dụ, theo lẽ tự nhiên, chúng ta tìm kiếm sự giàu có, thực phẩm tốt cho sức khỏe, tình bạn, bạn đồng hành, vân vân. Các nhà khắc kỷ gọi những thứ này là những người thờ ơ, bao gồm những người thờ ơ được ưa chuộng và không được ưa chuộng. Vì vậy, có thể hiểu rằng viễn cảnh mất, hoặc không nhận được một số sự thờ ơ thích nhất định tạo ra sự lo lắng. Tuy nhiên, các nhà khắc kỷ nói rằng những yếu tố bên ngoài này không cần thiết để hạnh phúc. Đây là một tin tuyệt vời vì chúng không nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, vì vậy chúng sẽ là những nguồn hạnh phúc rất không đáng tin cậy. Tuy nhiên, nhiều người lo lắng vô tận về tương lai. Để giảm bớt vòng xoáy của những suy nghĩ lo lắng này, cố gắng kiểm soát kết quả là vô nghĩa, bởi vì chúng ta không thể. Tuy nhiên, những gì chúng ta có thể kiểm soát là vị trí của chúng ta đối với kết quả, mà 4 cách sau đây sẽ đề cập đến. Thông thường, những điều chúng ta không thích không tệ như chúng ta tưởng tượng. Ví dụ, nhiều người sợ ý tưởng về nghèo đói. Điều này không quá lạ bởi vì trong xã hội hiện tại, chúng ta liên tục được cho rằng nghèo là một điều khủng khiếp. Ai đó sợ nghèo có thể tự hỏi, làm sao tôi có thể sống mà không có một ngôi nhà 4 phòng ngủ, một chiếc ô tô của một hãng nào đó, 2 kỳ nghỉ 1 năm, ăn ở nhà hàng ít nhất 1 lần 1 tuần, vân vân. Chìa khóa để giảm bớt nỗi sợ hãi về một số kết quả nhất định, đó là thực sự tiếp xúc với chúng để chúng ta trải nghiệm rằng, một kết quả tiêu cực được nhận thức không quá tệ. Bằng cách này, chúng ta trở nên quen thuộc với khó khăn và do đó chuẩn bị sẵn sàng cho nó. Nhà triết học khắc kỷ Seneca đã có một câu trích dẫn hay về điều này. Chính xác là trong những thời điểm không cần quan tâm, tâm hồn nên tự rèn luyện bản thân trước những trường hợp căng thẳng hơn, và chính khi vận may tốt bụng, nó nên tự củng cố bản thân để chống lại bạo lực. Seneca, những lá thư đạo đức gửi Lucilius. 18. Các nhà khắc kỷ nhận ra rằng, chúng ta không cần tất cả những thứ bên ngoài này để hạnh phúc. Hạnh phúc đến từ hành động của chính bạn. Vì vậy, khi bạn sợ nghèo, hãy thử sống như một người nghèo trong vài ngày, để khám phá ra rằng nghèo không tệ như chúng ta nghĩ. Một nỗi sợ phổ biến khác là nỗi sợ độc thân và cô đơn. Khi bạn sợ điều này, sao bạn không nói không với các mối quan hệ trong một thời gian và cố gắng dựa vào chính mình để có được hạnh phúc? Một khi chúng tôi phát hiện ra rằng độc thân thực sự có thể là một điều tuyệt vời, chúng ta ngừng sợ hãi khi ở một mình khi chúng ta đang trong một mối quan hệ. Điều này cũng ngăn chúng ta tiếp tục ở trong các mối quan hệ lạm dụng, vì vậy chúng ta có thể thực hiện các bước theo hướng mình muốn mà không sợ hậu quả. Khi tôi nhìn lại cuộc sống, tôi thấy rằng nhiều điều tôi lo sợ đã thực sự trở thành sự thật. Tôi bị mất việc làm, bị đuổi học vài lần, mất đi các mối quan hệ, bạn bè và nhiều cơ hội. Đồng thời, tôi cũng nhận được những thứ khác, như thể cuộc sống luôn cố gắng tự cân bằng. Sau khi học xong đại học, tôi không thể tìm được việc làm vì khủng hoảng tài chính. Tình huống xấu nhất đã xảy ra, tôi phải làm một số công việc đơn giản mà tôi không muốn làm.
Khi tôi nhìn lại, những trải nghiệm tôi có được trong những năm này hoàn toàn thay đổi cuộc đời. Tôi đã có thể làm mọi việc và phát triển bản thân theo những cách nhất định, điều mà tôi sẽ không bao giờ làm được nếu cuộc sống của tôi diễn ra như tôi mong đợi trước đây, và tôi rất vui vì mọi thứ đã xảy ra như chúng đã xảy ra. Đây là một trích dẫn của Epictetus. Đừng đòi hỏi mọi thứ xảy ra như bạn muốn, mà hãy ước rằng chúng xảy ra như chúng đang xảy ra, và bạn sẽ tiếp tục tốt đẹp. Epictetus, Enchiridion 8. Vâng, chúng ta sợ mất việc làm, mất hôn nhân, mất tiền. Nhưng những tình huống mới, dù đáng sợ đến đâu, luôn ẩn chứa những cơ hội mới. Trong những suy ngẫm của mình, Marcus Aurelius nói rằng chúng ta nên tìm kiếm nhận thức liên tục rằng mọi thứ được sinh ra từ sự thay đổi. Tri nhận rằng không có gì tự nhiên yêu thích hơn là thay đổi những gì đang tồn tại và tạo ra những thứ mới giống như vậy. Tất cả những gì tồn tại là hạt giống của những gì sẽ xuất hiện từ nó. Marcus Aurelius, suy tưởng 4-36. Năm 1978, có một nghiên cứu của Brickman, Quartes và Jacob Băng mừng muốn tìm hiểu xem hạnh phúc có phải là tương đối hay không. Để tìm ra điều đó, họ đã nghiên cứu một nhóm những người trúng xổ số, một nhóm nạn nhân tai nạn bị liệt và một nhóm kiểm soát. Tất nhiên, chúng ta mong đợi rằng một người trúng xổ số sẽ hạnh phúc hơn nhiều so với một người bị liệt do tai nạn. Và chúng ta cũng mong đợi rằng những người trúng số sẽ hạnh phúc hơn nhiều so với nhóm kiểm soát, nhóm không trúng số nhưng cũng không bị liệt. Trong những tuần đầu tiên hoặc lâu hơn, đây là thực tế. Nhưng một năm sau, những người kiểm soát và những người trúng xổ số đều hạnh phúc như nhau, và chỉ hạnh phúc hơn một chút so với những nạn nhân bị tai nạn bị liệt. Vì vậy, nếu hạnh phúc là tương đối, tại sao chúng ta phải sợ tương lai? Thời gian và sức lực mà chúng ta dành cho việc sợ hãi tương lai rất có thể còn tồi tệ hơn chính tương lai đó. Gần đây, bác tôi được chẩn đoán mắc bệnh ung thư. Tại thời điểm này, ông ấy đã được bác sĩ báo là không thể qua khỏi. Điều đó có nghĩa là ông ấy có thể không đón chào năm mới. Khi tôi đến thăm ông ấy gần đây, ông ấy nói với tôi rằng ông ấy cảm thấy tuyệt vời. Ông ấy tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn nhất, và biết ơn mỗi ngày được trao cho ông ấy. Vì vậy, bất kể bi kịch nào xảy ra, chúng ta biết rằng hoàn cảnh mới không bao giờ loại trừ cảm giác hạnh phúc và an lành. Hơn nữa, chúng ta có thể bất ngờ cảm thấy thậm chí còn tốt hơn trước khi đối mặt với khó khăn. Bây giờ, những cách tôi đã liệt kê cho đến nay đều có một điểm chung. Chúng chỉ ra rằng bất kể điều gì xảy ra, chúng ta sẽ đương đầu với hoàn cảnh mới. Rằng chúng ta cần những thứ bên ngoài liên quan đến hoàn cảnh cuộc sống hiện tại của chúng ta. Để được hạnh phúc là một ảo tưởng, hạnh phúc là tương đối, cũng như bất hạnh. Tương lai chỉ là một con đường khác, không tốt, không xấu, chỉ khi tâm trí làm cho nó như vậy. Thay đổi là bản chất của cuộc sống, chống lại sự thay đổi cũng giống như chống lại cuộc sống. Sự chống lại này là thứ khiến chúng ta đau khổ chứ không phải bản thân sự thay đổi. Ngay khi chúng ta chống lại sự thay đổi, chúng ta đã ở trong tương lai. Bởi vì thay vì chấp nhận khoảnh khắc hiện tại, chúng ta cố gắng gìn giữ nó cho những ngày sắp tới. Hơn nữa, chúng ta có thể nói rằng không có tương lai cũng như không có quá khứ. Hiện tại mới có. Khi số phận đến, nó đến trong hiện tại. Đó là lý do tại sao nắm lấy số phận chỉ có thể được thực hiện trong thời điểm hiện tại. Vì vậy, khi tương lai chưa đến, tại sao phải lo lắng về nó? Nhưng khi nó đến, hãy yêu nó như nó ở đây. Hãy yêu nó trước khi nó ra đi vì nếu không, bạn có thể hối tiếc vì đã không tận hưởng khoảnh khắc nó ở ngay trước mắt bạn. Amor Fati là nghệ thuật đón nhận bất cứ điều gì xảy ra, và không cần đến một ngày nào sau hiện tại. Như Seneca đã viết về Epicurus, người bị hành hạ bởi những căn bệnh đau đớn và nói: hôm nay và mọi ngày khác là ngày hạnh phúc nhất trong tất cả. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.